Ha Uyên Uyên hay Ha Uyên Uyên 1986. Xin chào quý vị và các bạn. Về thiên nhiên, về cảnh sắc, về bóng núi, về hình sông. Sông là ngọn nguồn của sự sống, ngọn nguồn của những câu chuyện kể về sự sinh sôi, là thắng cảnh diệu kỳ mà thiên nhiên tặng cho con người. Kể chuyện về dòng sông, xin kể về một màu sông miền Trung đầy dư âm ấn tượng, sông Nhật Lệ, dòng hồn, dòng thương của Quảng Bình. Cùng với dòng sông Danh, cùng với dãy Hoành Sơn và đèo ngang, sông Nhật Lệ bao đời đưa tên Quảng Bình đi xa khắp đất nước. Con sông đẹp trong hình dung và khoảnh khắc bắt nguồn từ núi U Bò, Co Roi, đi qua Quảng Bình rồi đổ ra biển lớn tại cửa Nhật Lệ. Từ nơi ngọn nguồn dòng chảy cho đến những vùng đất đi qua, sông để lại phù sa và những điệu ân tình, ân nghĩa. Từ rất lâu về trước, sông có tên là Đại Uyên, đổi tên thành Nhật Lệ từ cả ngàn năm trước, khoảng thế kỷ 11. Tên sông có nghĩa là sự rực rỡ của ánh mặt trời. Ký ức chưa cần trôi thoáng qua, nghe tên thôi, người ta đã nhớ, đã tưởng tượng nên một cảnh sắc thiên nhiên lấp lánh, huy hoàng dắt ánh hoàng hôn buông chói lọi trên dải nước mềm như nhung, như lụa là, như mái tóc của người con gái. Khi mặt trời lấp ló nhô lên khỏi cồn cát Bảo Ninh, từ bờ nam sông đổ mắt về hướng đông thấy một màu sông lóng lánh cả trăm mét. Ánh sáng diệu kỳ và hút hồn của dòng sông khiến người ta không khỏi si mê ngắm nhìn, khiến mọi giác quan đều dồn về khoảnh khắc rạng rỡ ấy. Có lẽ, bởi lý do đó mà có một câu nói rằng, người Đồng Hới vẫn có cái thú ra bờ sông ngắm mặt trời mọc. Dẫu có đến ngàn lần thì cứ vẫn háo hức như mới thấy lần đầu. Sông đẹp là thế, sông thương là thế, sông dư âm là thế, sông trùng trình nhớ nhung là thế. Sông tôn lên màu xứ sở, sông giữ gìn, ôm ấp hồn đất nước, quê hương. Tiếng Nhật Lệ cất lên, ta thấy trong mắt người Quảng Bình dân dân xúc động, ta thấy sự hấp háy, hứng khởi của người nơi xa. Sông đẹp từ cái tên cho tới cảnh sắc. Người tìm đến đây để ngắm dòng sông cũng không thấy phí công một chặng đường. Con sông xen lòng giữa hiện tại và quá khứ. Những êm đềm đẹp để ôm hay được ôm ấp từ những hy sinh của ngày hôm trước. Nhật Lệ năm nào gắn liền với bao vất vả và hy sinh. Con sông thơ tình sao động lòng người chiêm ngưỡng đã từng hứng chịu biết bao nhiêu bom đạn một đời. Dòng sông mang sự diễm lệ của mặt trời cũng giống như biết bao dòng sông khác trên dải đất miền Trung. Kinh qua những cuộc chiến tranh khốc liệt, bạo tàn và biết bao nhiêu người đã ngã xuống. Sông giữ lại hồn cốt và những câu chuyện dài hy sinh. Sự lấp lánh và rạng ngời hôm nay, sự mềm mại uốn khúc ôm Quảng Bình hôm nay, ánh mặt trời lấp lánh hôm nay trên dòng Quảng Bình. Người đời vẫn nhớ, người đời vẫn yêu thương, người đời vẫn ngưỡng vọng và tự hào về dòng sông tổ quốc ấy. Dòng Nhật Lệ là món quà thiên nhiên dành cho Quảng Bình, dành cho người Đồng Hới. Từ những lúc bình minh cho đến khi hoàng hôn buông xuống. Ở nơi đây để hồn thả trôi bên những lấp lánh bình yên. Dòng sông soi bóng dừa, in bóng thuyền dập dềnh con nước. Dải nắng nát vàng, bát bạc, giác nổi mơ mộng, an lành. Nhật Lệ, dòng sông mang trong mình sự rực rỡ của ánh mặt trời. Trong suốt hành trình tồn tại và sống trọn tình với mảnh đất miền Trung. Sông kể biết bao câu chuyện, sông kể biết bao tình yêu tổ quốc, niềm tự hào và khát vọng nơi dòng sông quê hương thương nhớ. Đến Quảng Bình một lần, đến Quảng Bình để nhớ nhung dòng sông huyền thoại. Dòng sông Nhật Lệ Quảng Bình không chỉ bởi vẻ đẹp làm mê đắm lòng người, mà còn bởi đây từng là chứng tích một thời oanh liệt của quân và dân ta, nơi mẹ Suốt đã sớm trưa chèo đò, chở bộ đội và lương thực, vũ khí qua sông để chi viện cho chiến trường miền Nam. Con người Quảng Bình tự hào vô cùng mỗi khi kể cho đồng chí, đồng đội mình nghe về mảnh đất quê mình gắn với hình ảnh người mẹ với một con đò, một mái chèo và bộ quần áo bà ba, chiếc khăn dù ngụy trang. Mẹ đã chèo hàng trăm lượt đò qua sông, trong đó không ít lần phải vượt qua làn mưa bom bão đạn và các trận đánh phá ác liệt của giặc Mỹ trên dòng sông Nhật Lệ. Cảm phục trước tấm lòng của mẹ, các cán bộ, chiến sĩ, bà con qua sông đều gọi mẹ với cái tên thân thương, mẹ Suốt. Không phải ngẫu nhiên mà Đồng Hới đã từng được ví như chim câu trắng bên bờ biển Đông, như bông hoa hồng xinh tươi trong nắng sớm. Thành phố Đồng Hới được thiên nhiên ưu ái, ban tặng cho dòng sông Nhật Lệ mềm như dải lụa uốn quanh, ôm ấp phố phường. Lúc bình minh lên, dưới những rặng dừa sum xuê trĩu quả,
Đứng ngắm nhìn những tầng nhà san sát như chồng lên nhau nghiêng mình soi bóng xuống dòng sông Nhật Lệ lung linh huyền ảo. Khi mặt trời vượt qua đỉnh rặng dừa, ánh nắng rải trên dòng sông như dát vàng tạo thành một vệt dài lấp lánh, thuyền bè ngược xuôi tấp nập vào lộng ra khơi. Không chỉ riêng tôi mà hầu hết ai đến đây cũng đều thích ngắm bình minh trên dòng Nhật Lệ, bởi vẻ thơ mộng, yên bình đến lạ kỳ. Người dân Quảng Bình vẫn thường nói với nhau, dù ai đi ngược về xuôi, giữa nhịp sống hối hả đang chảy trôi từng ngày, được một giờ thả hồn bên dòng Nhật Lệ đợi bình minh lên, sẽ thấy tâm hồn như được chiếu sáng, được gột rửa để trở về với sự thanh thản của cõi niết bàn. Quý vị và các bạn hãy bấm đăng ký kênh Ha Uyên Uyên để chúng tôi có thêm động lực làm các video tiếp theo. Rất mong quý vị và các bạn ủng hộ kênh. Chào thân ái!